Bây giờ Lexin làm được bao nhiêu tiếng con? 3 tiếng. 4 tiếng. 3. Rồi con gì? Con mèo. Ok, rồi con chó. Rồi con gì nữa? Con chim. Rồi con gì nữa? Con người. Con người. Bye bye. Rồi gì nữa? Nói. Anh gái. Các bạn nhớ subscribe cho Lexin nha. Bye bye.